Chào bạn. Chào mừng bạn đến với khóa học về cách cấu trúc dự án học máy của bạn, hay còn gọi là chiến lược học máy. Tôi hy vọng rằng thông qua khóa học này, bạn sẽ học được cách làm cho hệ thống học máy của bạn hoạt động nhanh hơn và hiệu quả hơn. Vậy, chiến lược học máy là gì? Hãy bắt đầu với một ví dụ tạo động lực. Giả sử bạn đang làm việc trên bộ phân loại CAD của mình, và sau một thời gian làm việc, bạn đã đạt được độ chính xác 90%, nhưng điều này là chưa đủ tốt cho ứng dụng của bạn. Bây giờ bạn có thể có rất nhiều ý tưởng để cải thiện hệ thống của mình. Ví dụ, bạn có thể nghĩ, chúng ta hãy thu thập thêm dữ liệu huấn luyện. Hoặc bạn có thể nói, có thể tập dữ liệu huấn luyện của bạn chưa đủ đa dạng. Bạn nên thu thập hình ảnh mèo ở nhiều tư thế khác nhau. Hoặc có thể là một tập hợp các ví dụ tiêu cực đa dạng hơn. Hoặc có thể bạn muốn huấn luyện thuật toán lâu hơn với gradient descent. Hoặc có thể bạn muốn thử một thuật toán tối ưu hóa khác như thuật toán tối ưu hóa Adam. Hoặc có thể thử một mạng lớn hơn hoặc một mạng nhỏ hơn. Hoặc có thể bạn muốn thử dropout. Hoặc có thể là điều chuẩn L2. Hoặc có thể bạn muốn thay đổi kiến trúc mạng như thử các hàm kích hoạt mới, thay đổi số lượng đơn vị ẩn, và vân vân. Khi cố gắng cải thiện một hệ thống học sâu, bạn thường có rất nhiều ý tưởng về những việc bạn có thể thử. Và vấn đề là nếu bạn chọn không tốt, hoàn toàn có thể bạn sẽ mất 6 tháng theo đuổi một hướng nào đó, để rồi sau 6 tháng nhận ra rằng điều đó không mang lại kết quả gì. Ví dụ, tôi đã thấy một số nhóm dành 6 tháng để thu thập thêm dữ liệu, để rồi sau 6 tháng nhận ra rằng nó hầu như không cải thiện hiệu suất của hệ thống của họ. Vì vậy, giả sử bạn không có 6 tháng để lãng phí cho vấn đề của mình, sẽ thật tuyệt nếu bạn có những cách nhanh chóng và hiệu quả để tìm ra ý tưởng nào trong số tất cả những ý tưởng này, và có thể cả những ý tưởng khác đáng để theo đuổi, và những ý tưởng nào bạn có thể loại bỏ một cách an toàn. Vì vậy, điều tôi hy vọng làm được trong khóa học này là dạy cho bạn một số chiến lược. Đó là những cách phân tích một vấn đề học máy giúp bạn định hướng những việc hứa hẹn nhất để thử. Những gì tôi sẽ làm trong khóa học này là chia sẻ với bạn một số bài học kinh nghiệm mà tôi đã học được thông qua việc xây dựng và triển khai số lượng lớn các sản phẩm học sâu. Và tôi nghĩ rằng những tài liệu này thực sự khá độc đáo đối với khóa học này. Ví dụ, tôi không thấy nhiều ý tưởng này được giảng dạy trong các khóa học về học sâu của các trường đại học. Hóa ra chiến lược học máy cũng đang thay đổi trong kỷ nguyên học sâu, vì những điều bạn có thể làm bây giờ đã khác với các thuật toán học sâu so với các thuật toán học máy thế hệ trước. Nhưng tôi hy vọng rằng những ý tưởng này sẽ giúp bạn trở nên hiệu quả hơn nhiều trong việc làm cho hệ thống học sâu của bạn hoạt động.